Chào các bác nhá, ngày hôm nay bên em có về cái dòng máy hàn điện yếu siêu nhỏ ARC 200 mini HV Well. Con này thì lúc các bác mà điện yếu 130 đến 260 thì các bác đều xài bình thường nhá. Đấy, máy hàn siêu nhỏ mini. Con này thì dài là 24 cm, cao thì là 15 cm và rộng là 10 cm nha các bác. Bộ đi kèm là có là hộp nhựa, máy và dây hàn, kìm hàn kẹp mát và mặt nạ bảo vệ. Đấy, bây giờ thì em sẽ test máy cho các bác xem nhá, cái chế độ khỏe của nó như thế nào nhá. Em sẽ test que 2 ly 6 và 3 ly 2 cho các bác xem. HV Well. Máy hàng này hàng công ty, bảo hành 1 năm và miễn phí ship toàn quốc. Bây giờ em sẽ hàn que 2 ly 6 và là que 3 ly 2. Trước tiên là que 2 ly 6 trước nha các bác. Nốt que 2 ly 6. Đấy là que 2 ly 6 các bác. Máy chạy rất khỏe, hồ quang rất tốt. Giá chỉ 1.200.000 thôi nhá các bác, 1.200.000 và bao ship đến tận nhà nhá. Rồi bây giờ em sẽ đốt sang que 3 ly 2 cho các bác xem nhé. Đấy, các bác cảm nhận được cái mũi hàn nó rất chi là khỏe nhé. Que 3 ly 2 bây giờ em không có que hàn nữa, nhưng mà em đây. Đấy là que 3 ly 2. Chỉ còn có đoạn ngắn nữa thôi, tại vì là hết que rồi. Đấy, bên em cũng không phải thợ nên em chỉ đốt cho các bác xem là nó, cái mức độ khỏe là nó như thế nào đấy nha các bác. Giá là 1.200.000 và bảo hành 1 năm và miễn phí ship toàn quốc nhá. Rồi, ok. Rồi, bác nào đặt hàng thì để lại bên em địa chỉ và số điện thoại nhá. Số điện thoại của cửa hàng là 0989 414 896. Rồi em chào các bác nhé.